xin kính chào các bạn và xin kính chào các bạn trong khán phòng của mình. Em là Lê Phạm Mới Bụi và năm nay em 20 tuổi. Và ca khúc được thể hiện ca khúc Yêu Là Tha Phu của Only Sư. Và trước tiên là trước khi biểu diễn em xin được phép vẽ áo. Thank you.